Đây là tỏi ngâm rượu, mình cũng ngâm được 5 tháng rồi. Còn đây mới vô cà chua để cái tàn nè. Nên nỉ cư nó Nên nỉ cư tô Osaka. Vô cà chua để cái tàn. Nên mì cơ cao isigui. Mùi tỏi là nồng luôn. Nghe mùi tỏi không à? Mùi rượu không nghe. Đây là tỏi cô đơn. Mà là con cũ vậy à.